dạng xoay trung thất rời, dòng cao cấp đến từ thương hiệu Denon, model là Denon F07. Bộ dàn này gồm có hai thớt Amly và CD. Mặt Amly là phay nhôm màu vàng châm banh, rất là đẹp. Nếu nói về thương hiệu Denon, thiết kế của Denon thì đương nhiên nó sẽ nhìn sang trọng và khác bọt hẳn so với những cái model, những cái thương hiệu khác của hàng nội địa Nhật. Thì đương nhiên chất lượng âm thanh lẫn thiết kế đến từ thương hiệu Denon sẽ không làm mình thất vọng. Bass đánh rất là lực, đúng chất của Denon luôn nha. Bass vừa sâu vừa chắc, nghe được đa thể loại nhạc, nhạc vàng, nhạc trẻ, nhạc đen, remix, tất cả đều hay. Trên Amly lúc nào cũng có chỉnh bass chép nên vô tư chỉnh để phù hợp với đa thể loại nhạc. Bass của loa là 16cm, màng nhôm, chép đơm. Phía trước của cái loa nè, gờ vô như là một cái miếng da vậy nha. Nhìn rất là đẹp. Em quay gần loa cho các bác xem. Loa tương đối khá to, Amly rất là nặng. Riêng cái Amly không đã nặng 7kg, cả bộ dàn trên 20kg nha. Bây giờ em sẽ quay mặt sau cho các bác tham khảo. Denon F07, công suất loa là 80W một thùng, 160W trên cặp loa. Công suất Amly là 72W, hàng nội địa Nhật sử dụng nguồn điện 100V, rất là nhiều ngõ in, out để mình kết nối điện thoại, TV, máy tính. Đây là tổng thể mặt sau cả bộ dàn. Chạm của Amly và loa đều là sắt bắp chuối cho dẫn xuất tín hiệu âm thanh được chất lượng hơn, chống nhiễu tốt hơn. Các bác vui lòng chuyển cặp giúp em 1 triệu, nhãn hàng thanh toán số tiền còn lại và phí ship cho bưu điện. Hoặc chuyển đủ 100%, bên em sẽ bao luôn phí ship tận nơi. Khi các bác nhận hàng, không cần thanh toán thêm bất kỳ chi phí gì nữa. Lưu ý giúp em, đây là hàng nội địa Nhật chạy điện 100V, nên các bác có nhu cầu chuyển điện từ 100V lên 220V, hoặc là muốn gắn Bluetooth phía trong Amly thì liên hệ em sẽ nhờ thợ chuyển điện và gắn Bluetooth cho mình. Bây giờ em sẽ test chất lượng âm thanh qua chức năng đĩa CD cho các bác tham khảo. Quanh bơ vơ chỉ còn lại một phần thơ. Anh đi rồi nửa hồn tôi khờ dại, chăn trở hoài những kỷ niệm ngày xưa, ngày tôi anh gặp gỡ, ngày ta từ tay vẫy chào, mềm lòng chấp nhận xa nhau bởi dòng đời tựa sóng dâng. Chia phôi mắt lệ buồn tuôn màn bờ.